tuyển Canada, đường đua số 1 đội tuyển Thái Lan, đường đua sau đội tuyển Myanmar, đường đua số 3 đội tuyển Singapore, đường đua số 4 đội tuyển Việt Nam, đường đua số 5 đội tuyển Indonesia và đường đua số 6 đội tuyển Malaysia. So the final race of today's competition has started. Category men's kayak double 1,000 meters final. Lane 1, Thailand, we have Viet and Methodist City Farah. Lane 2, Myanmar, we have Dan Wai and Viet. Lane 3, Singapore, we have Theo Wang Lucas and Brendan Uwe Chang. Lane 4, we have Team Vietnam, Jerome and Jerome. Lane 5, Indonesia, we have Earl and Indonesia. Lane 6, we have Team Malaysia, Carlo and Vietnam. Oh iya ya, oke. Habis ini aku ke Sela ya, bentar ya, tunggu ini aja. Các vận động viên hoàn thành sau khoảng 100 mét đầu tiên. Cái này các điểm đào báo rất sắc, trước đó thì đào tạo thế được. Theo các phát của chúng tôi, hôm nay là tạm bắt đầu thử đường đua số 3 của Singapore, tiếp theo là tuyển Indonesia, từ đường đua số 4 của tuyển Việt Nam, tiếp theo là tuyển của Indonesia, Malaysia và còn khoảng 200 mét thôi thì các bạn đưa ra trong thời điểm đang làm bắt đầu là tuyển ở đường đua số 3 tuyển của đội tuyển Singapore, tiếp theo là tuyển ở đường đua số 5 Indonesia là tuyển ở đường đua số 3 của đội tuyển Việt Nam, tiếp theo là tuyển đội tuyển Thái Lan, Myanmar và Malaysia. Và các bạn vừa tăng lên rồi thì các vận động viên đang hoàn thành xong nhiệm vụ của mình. Dạ, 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 dạ,